Đi xem mắt lại gặp đúng cô giáo Hàn hồi cấp 3. Tôi bèn trêu cô ấy. Cô Hàn ơi, sao vẫn chưa có ai giúp vậy? Cô ấy cười nhạo lại tôi, chúng ta như nhau cả thôi. Cậu học trò Thu Phong yêu sớm cũng có thành kết quả đâu. Tốt lắm, đến lúc tôi báo đáp ơn cô rồi. Vài tháng sau, tôi để cô Hàn đang em thẹn ở dưới thân. Cô dạy tôi học chữ, vậy thì tôi sẽ dạy cô dạy người. Tết về nhà, mẹ tôi sắp xếp cho tôi một buổi xem mắt. Nghe nói đối phương 26 tuổi, là một giáo viên, có xe có nhà, không cha không mẹ. Có tiền, có sắc, có cả gia đình giục cấp, nên mới đi xem mắt. Tôi nghĩ điều kiện cũng không tệ, nên đã đi gặp. Ai mà ngờ lại là cô giáo dạy văn, hồi cấp 3 ngày nào cũng dạy tôi không được yêu sớm, kiêm giáo viên chủ nhiệm. Thu Phong, câu hỏi trắc nghiệm 4 đáp án em còn chọn không đúng. Giữa 1,4 tỷ người mà em tìm được đúng người sao? Cấp 3 đừng yêu đương, chất lượng không tốt. Lên đại học hãy tìm người để bạc đầu dài lão. Lời dạy dỗ ân cần năm đó vẫn còn văng vẳng bên tai. Khi gặp đối phương, cả hai chúng tôi đều sững sờ một lúc. Cô ấy vẫn xinh đẹp như vậy, mái tóc dài mượt mà, gương mặt trang điểm nhẹ nhàng, làn da dưới ánh nắng trắng đến phát sáng. Dưới ánh hoàng hôn, đôi chân dài lại càng quyến rũ, không khác gì so với trong ấn tượng của tôi. Tôi vuốt mái tóc xoăn màu xám khói, mà ngày xưa tôi phải mất công tạo kiểu rồi bị cô ấy lôi ra tiệm cắt tóc. Với vẻ mặt kiểu cô ngứa mắt tôi, nhưng không làm gì được tôi. Dù sao cũng không còn là cô giáo của tôi nữa. Tôi lên tiếng trêu cô ấy trước. Cô Hàn ơi, sao vẫn chưa có ai giúp vậy? Hàn Mục khẽ cong mày, hai tay đan vào nhau, cười nhẹ một tiếng. Chúng ta như nhau cả thôi. Cậu học trò Thu Phong yêu sớm cũng có thành kết quả đâu hử? Có kết quả hay không lẽ nào trong lòng cô còn không rõ sao? Chẳng phải là nhờ lời dạy dỗ ân cần của cô Hàn năm đó sao? Chắc bây giờ học sinh còn khó dạy hơn nhỉ? Dù sao cô cũng già rồi. Tôi cố tình nói bừa. Cô ấy thực sự không già chút nào, nhan sắc vẫn rất đỉnh. Cô ấy khẽ nhíu mày, khóe miệng cong lên một đường. Đó chẳng phải nhờ cậu học trò Thu Phong năm đó ngoan ngoãn hiểu chuyện sao? Từ đó về sau tôi không bao giờ muốn làm chủ nhiệm nữa. Tốt lắm, đến lúc tôi báo đáp ơn cô rồi. Tôi phải trả lại hết những lời mắng, những lần bị phạt đứng năm đó. Nếu đã hàn huyên xong rồi, vậy thì nói chuyện nhạy cả một chút. Tôi một tay chống cằm, liếc nhìn Hàn Mục với ánh mắt tinh nghịch. Cô Hàn, nghe nói nhà cô cũng giục gấp lắm. Hay là chúng ta tạm gọi đến với nhau đi, dù sao cũng biết rõ về nhau rồi. Hàn Mục hơi sững người, ho khan một tiếng. Cậu học trò Thu Phong, tôi hơn cậu 4 tuổi, không làm lỡ giờ thanh xuân của cậu đâu. Xem cô giáo dạy văn kìa, từ chối người khác mà cũng văn hóa thoát tục thế. Không sao, tôi không chê đâu. Tôi chỉ thích người lớn tuổi hơn mình thôi, lại còn có bảo hiểm xã hội. Sau một hồi lúng túng, Hàn Mục chậm rãi lên tiếng. Chúng ta từng là cô trò. Cậu học trò Thu Phong nên biết, có câu gọi là thỏ không ăn cỏ gần hang. Tôi nhìn vào đôi mắt trong veo của Hàn Mục, cười nhẹ một tiếng. Thật trùng hợp, tôi là một con thỏ lười. Hàn Mục bị lời nói của tôi làm cho bật cười. Cô ấy xoa xoa thái dương, buông một câu cảm thán có phần bất lực. Cậu học trò Thu Phong, thời kỳ nổi loạn của cậu cũng dài thật đấy. Cũng thường thôi, làm sao bằng khí chất độc thân của cô Hàn được. Mấy năm không gặp, tài ăn nói của cậu học trò Thu Phong ngày càng tốt lên. Thật hổ thẹn, tất cả là nhờ cô Hàn dạy dỗ tốt. Tuyệt vời, mặc dù đã sướng cái miệng, nhưng tôi hình như đã làm cuộc trò chuyện đi vào ngõ cụt, cho đến khi một giọng nói đầy nội lực cắt ngang. Anh Hàn Mục, cô cũng ở đây à? Tôi ngẩng đầu lên, trời đất, đây không phải là thầy giáo thể dục ốm yếu của tôi sao? Vị này là... Thầy thể dục hỏi với vẻ mặt đầy tò mò. Hàn Mục bỗng nhiên lại nhìn chằm chằm vào mặt tôi vài giây, đôi mắt đảo qua đảo lại vài vòng. Sao tôi thấy thằng nhóc này có chút quen mắt nhỉ? Hàn Mục điềm tĩnh trả lời. Thu Phong, thầy thể dục bừng tỉnh. À, là cái thằng nhóc yêu sớm năm đó, khiến cô lo đến mất ăn mất ngủ đấy à? Suýt nữa thì không nhận ra. Thu Bây Phong, giờ cậu và đối tượng yêu sớm đó có kết quả gì chưa? Nghe tôi nói cảm ơn thầy. Đúng là chuyên môn sát muối vào vết thương. Này lẽ ngày Tết thầy vô duyên quá. Tôi cười ha hả. Không biết nhiều năm qua đi rồi, cái bệnh cứ đến giờ dạy là lại ốm của thầy Cao đã chữa khỏi chưa? Hay si, tôi cưới cô giáo tiếng Anh của các cậu rồi, tiếc của tôi nhường hết cho cô ấy. Thầy thể dục nói tẹt ra, lại hỏi, hai người làm gì ở đây thế? Tôi và Hàn Mục nhìn nhau. Cô ấy đề nghị trước, hay là hôm nay đến đây thôi? Vậy được, thêm WeChat đi cô Hàn. Chuyện em nói cô cứ suy nghĩ kỹ đi. Cô ấy lấy điện thoại ra, mở mã. Tôi thuận lợi thêm được WeChat. Tôi lấy chiếc guitar của mình, cô ấy lấy chiếc áo đi trắng của mình. Mỗi người về nhà nấy. Về đến nhà, mẹ tôi lập tức hóa thành bà Tám, cứ leo đẽo theo sau tôi hỏi không ngừng. Đầu tiên hỏi tôi người ta thế nào, rồi lại hỏi có xinh không. Sau khi tôi kể xong, bà vô cùng hài lòng. Tuy tuổi có hơi lớn một chút, nhưng người lớn tuổi sẽ biết chiều chuộng. Mẹ tôi lại hỏi tiếp, nghe bà Mùi nói, cô gái đó là giáo viên cấp 3. Trường nào thế? Sau này không phải lo chuyện học hành của con cái nữa. Tôi cười hề hề, cùng trường cấp 3 với con. Mẹ tôi nghe xong càng phấn khích hơn. Ôi chao, đây không phải là duyên phận sao? Lại còn biết rõ về nhau, cũng coi như có nền tảng tình cảm. Nền tảng tình cảm ư?
nên tảng tình cảm sâu đậm lắm. Học kỳ 2 năm lớp 12, cô chủ nhiệm của chúng tôi nghỉ sinh. Hàn Mục trở thành chủ nhiệm tạm thời của chúng tôi. Trường học năm đó còn phân chia lớp chọn và lớp thường. Lớp chúng tôi là lớp không bình thường trong số các lớp thường. Thành phần học sinh trong lớp có học sinh nghệ thuật, học sinh thể thao, học sinh cá biệt, đội bảo thủ. Còn tôi chính là một trong số những học sinh cá biệt hơn người khác trong lời giáo viên. Một quả trứng không có kẽ hở. Năm đó vì lớp chúng tôi, cô Hàn có thể nói là đã hao tâm tổn trí. Thu Phong, em có ước mơ không? Ước mơ của em là trở thành hiệu trưởng trường chúng ta, sau đó tăng lương cho cô Hàn. Thu Phong, bài Đằng Vương Các Tự khi nào em mới thuộc? Năm sau à, giáo sư vẫn là nhà văn đương đại. Thuộc trường phái nào của nước ta? Cậu học trò Thu Phong, em điền gì thế? Trường phái bánh trứng ạ. Năm đó tôi là một thiếu niên nổi loạn điển hình, còn Hàn Mục là một cô giáo nghiêm khắc điển hình. Hơn nữa còn đặc biệt khắt khe với tôi. Vì tôi trong lớp luôn nói chuyện với bạn cùng bàn, nên cô ấy đã đổi chỗ cho tôi không dưới 10 lần. Các vị trí Đông Tây Nam Bắc trong lớp, trên, giữa, dưới đều có bóng dáng của tôi. Cuối cùng tôi nói với cô ấy, cô Hàn, cô đừng tốn công vô ích nữa. Em ngồi với ai cũng nói chuyện được hết. Cuối cùng, cô ấy ở bên cạnh bục giảng, dành riêng cho tôi một chỗ ngồi siêu VIP. Ngay dưới mí mắt cô ấy đã phát hiện ra lá thư tình của tôi. Nghe nói các cặp đôi sau giờ tự học buổi tối sẽ lén lút đến khu rừng nhỏ của trường để hẹn hò. Thế là ngày nào cô ấy cũng đến khu rừng nhỏ để chặn tôi. Sau đó thưởng cho tôi một chuyến tham quan văn phòng quen thuộc. Cô ấy khuyên nhủ tôi hết lời. Yêu sớm là cái cây chỉ ra hoa mà không kết quả. Tôi không nghe. Cô ấy lại dạy tôi, các ba đừng yêu đương, chất lượng không tốt. Lên đại học hãy tìm người để bạc đầu dai lão. Tôi hỏi lại cô ấy, vậy cô Hàn đã tìm được người bạc đầu dai lão hồi đại học chưa? Cô ấy thở dài, Thu Phong, câu hỏi trắc nghiệm 4 đáp án em còn chọn không đúng. Giữa 1,4 tỷ người mà em tìm được đúng người sao? Tôi tự tin trả lời, cô ấy chính là người đó. Hàn Mục bất lực, vậy em nói cho cô nghe xem. Thích cô ấy ở điểm nào? Dịu dàng, lương thiện, xinh đẹp, dáng chuẩn. Hàn Mục tỏ vẻ không tin nổi. Quả nhiên tình yêu làm người ta mù quáng. Hà Mai với thân hình 65 cân đó, em nhìn ra dáng chuẩn ở đâu vậy? Hà Mai là vận động viên đẩy tạ của lớp chúng tôi. Tay chân phát triển, đầu óc đơn giản, là bạn thanh mai trúc mã của tôi. Hôm biết tôi thầm thích cô ấy đã phấn khích ôm chầm lấy tôi thì làm tôi gãy xương sườn. Thu Phong, thực ra tớ cũng khá thích cậu. Thấy khuyên tôi không được, Hàn Mục liền chuyển sang khuyên Hà Mai. Bây giờ yêu đương quá sớm sẽ không có kết quả, chỉ là nuôi chồng cho người khác thôi. Nhưng suy nghĩ của Hà Mai lại khác người thường. Chồng của người khác, cô Hàn nói vậy nghe cũng kích thích thật. Chuyện cũ không muốn nhắc lại. Tôi tắm rửa xong, tìm một tư thế thoải mái nằm dài trên giường. Mở WeChat của Hàn Mục vẫn ra, là ảnh đại diện phong cảnh muôn thuở. Mở vòng bạn bè ra thì thấy trống trơn. Thời đại này mà vẫn có người không đăng bài trên vòng bạn bè sao? Loại người này đáng sợ nhất. Điển hình cho kiểu cuộc sống của bạn tôi không muốn bỏ lỡ. Còn cuộc sống của tôi thì bạn đừng hòng biết. Tôi gửi một tin nhắn, cô Hàn đang làm gì đấy? Đợi rất lâu mà không thấy trả lời. Mở game trên điện thoại ra chơi một ván vương giả vinh diệu. Kết quả là thua 5 trận liên tiếp. Tôi rất bực bội. Có người đêm lái xe, có người đêm ngắm biển, có người 20 mấy tuổi còn bị học sinh tiểu học chửi. Tôi đã gả thế này rồi sao vẫn không phải là gu của cô ấy. Nhớ lại năm đó mình lén chơi game trong lớp, bị Hàn Mục bắt được. Cô ấy đặt điện thoại của tôi lên bục giảng cho cả lớp xem. Tôi đã bị giết từng bước như thế nào. Bị đồng đội chửi, bị tố cáo. Chơi game 4 năm rồi, đến cả răng tinh diệu cũng chưa lên được. Bây giờ cuối cùng cũng hiểu tại sao răng này lại gọi là kim cương vĩnh hằng rồi. Vừa gà vừa ham chơi, càng nghĩ càng tức. Hàn Mục vẫn chưa trả lời tin nhắn. Tôi mở WeChat gửi tin nhắn, cô Hàn, cho các cô trả lời một tin nhắn phải đợi không trả lời tin nhắn thì đem điện thoại đi đổi lấy cái chậu inox đi. Vẫn không trả lời. Cô Hàn, điện thoại của cô bị hiệu trưởng tịch thu rồi à? Nhớ lại năm xưa Hàn Mục để tịch thu điện thoại của chúng tôi, có thể nói là không từ thủ đoạn nào. Cô ấy nói phát âm tiếng Anh của chúng tôi không tốt, thế là bảo chúng tôi đọc hey CG. Đọc xong, trong lớp vang lên hàng loạt tiếng tôi đây. Thử nói xem con người này xảo quyệt đến mức nào. Điện thoại vang lên một thông báo WeChat, xin lỗi, vừa nãy có việc nên không xem điện thoại. Ngay sau đó, điện thoại lại nhận được một tin nhắn khác từ bạn học cấp 3 từ Văn Văn. Thu Phong, ngày mai nhớ phải đến nhé. Suýt nữa thì quên, ngày mai là đám cưới của cậu ấy. Đối tượng kết hôn là lớp phó học tập của lớp chúng tôi. À đúng rồi, người chứng hôn là cô chủ nhiệm Hàn của chúng ta. Hai cái con người này không chỉ lén lút yêu sớm rồi, kết hôn mà còn mời cô chủ nhiệm làm người chứng hôn. Thật muốn tung cho họ một tràng 666. Lúc này mẹ tôi đột nhiên đập cửa với vẻ mặt phấn khích không thể kìm nén. Thu Phong à, cô con vừa gọi điện đến, nói là cô gái xem mắt hôm nay có ấn tượng khá tốt với con. Ấn tượng khá tốt? Vậy ai là người nói sợ làm nỡ giờ thanh xuân của tôi nhỉ? Chắc mẹ tôi không hiểu cách dùng từ của cô giáo dạy văn. Cô con nói, bố mẹ của cô gái đó một người làm nghiên cứu khoa học, một người là giáo sư đại học. Cô bé còn trẻ mà đã là giáo viên ưu tú. Đúng là gia đình trí thức, xứng đôi với nhà mình biết bao. Ha ha, tôi xoa chán.
Nhìn bà mẹ đang nóng lòng, muốn có cháu bé ngay lập tức của mình, bất lực hỏi. Một giáo viên ưu tú xuất thân từ gia đình trí thức và một đại gia nhà đất mới nổi tốt nghiệp trường làng. Mẹ nhìn ra hai đứa xứng đôi ở điểm nào vậy? Đúng vậy, nhà tôi chính là điển hình của nhà nghèo phất lên. Học vấn không nhiều nhưng nhà thì nhiều. Trường làng gì chứ, đại gia nhà đất mới nổi đó gọi chứ? Là thiếu gia cao to đẹp trai du học. Mẹ tôi đúng là biết cách xây dựng hình tượng. Nghe cô con nói, cô bé này từ nhỏ đã lớn lên cùng dì. Bây giờ sức khỏe của dì không tốt lắm, nên lo lắng cho chuyện chung thân đại sự của cô bé. Mẹ thấy cô giáo Hàn này rất được. Con cố gắng lên cho mẹ nhờ. Tôi cũng muốn cố gắng, nhưng về hoàn cảnh gia đình của Hàn Mục, trước đây tôi thực sự không biết gì cả. Khó khăn lắm mới đuổi được mẹ tôi lấy điện thoại ra gửi cho Hàn Mục một tin nhắn. Cô Hàn, nghe nói cô có ấn tượng khá tốt với em. Một lúc lâu sau, mới nhận được câu trả lời của cô ấy. Cô vẫn luôn có ấn tượng khá tốt với cậu học trò Thu Phong. Tôi đảo mắt một vòng. Cô giáo dạy văn sử dụng phép nói ngược thật đúng chỗ. Cô Hàn, ngày mai xe em bị cấm lưu thông. Nghe nói cô cũng đi dự đám cưới của Từ Văn Văn. Cô có thể tiện đường đón em không? Cấm lưu thông là giả, muốn cô ấy đến đón tôi là thật. Tôi gửi cho Hàn Mục một địa chỉ. Cô ấy trả lời, được thôi. Tôi ôm chăn vui vẻ lăn lộn trên giường. Ngày hôm sau tôi ngủ đến khi mặt trời lên cao. Hàn Mục đã đến dưới nhà tôi đúng giờ. Cô ấy mặc một chiếc áo khoác màu cà phê, tà áo khẽ bay trong gió, để lộ một đoạn bắp chân trắng ngần. Cả người dựa vào xe, ánh mắt chứa ý cười, vốn đã dịu dàng như ngọc, càng làm cô ấy trở nên ưa nhìn hơn. Thấy tôi ra, cô ấy vẫy tay với tôi, khóe miệng lại cong lên một lần nữa. Phải thừa nhận rằng khoảnh khắc này rất rung động. Tôi đúng là con chó hoang, một phát đã chạm đến trái tim tôi. Tôi ngồi vào xe của cô Hàn. Trong xe toàn là nội thất nguyên bản, đến cả một vật trang trí nhỏ cũng không có. Tôi hơi ngạc nhiên, không phải con gái đều thích trang trí xe của mình một cách sặc sỡ sao? Cô Hàn đó, cô không thấy chiếc xe này không hợp với khí chất của cô sao? Thấy cái gì mới hợp Gator à? 911, xe thể thao cực màu cộng với nhan sắc thanh thuần ngọc nữ. Nghĩ thôi đã thấy đỉnh rồi. Cậu học sinh Thu Phong, giáo viên nhân dân trước hết phải khiêm tốn. Thế này thì khiêm tốn quá rồi, cứ có cảm giác như xe dịch vụ vậy. Tiệc cưới rất náo nhiệt, cứ như một buổi họp lớp lớn vậy. Thu Phong này, sao cô Hàn lại đi cùng cậu thế? Mấy người bạn học chào hỏi. Tôi cười nói, nửa đường gặp cô Hàn nên đi nhờ xe. Cô Hàn, mời cô ngồi. Vài bạn học mời mọc. Hàn Mộc đến rồi, Thu Phong ngồi cạnh bạn gái tin đồn của cậu. Một người bạn bên cạnh trêu chọc và chừa cho tôi một chỗ. Ngồi cạnh chỗ đó là Hà Mỹ. Mấy năm không gặp, cô gái năng động rạng rỡ ngày nào lại gầy đi thành một thân hình bốc lửa, để một mái tóc dài uốn xoăn, thật là có chút bất ngờ. Còn đặt điều nữa à? Cậu ta dọa người bên cạnh. Tôi không từ chối, ngồi xuống vị trí đó. Dù sao cậu với Thu Phong đều đang độc thân, hay là thành một đôi luôn đi. Bây giờ yêu đương không còn là yêu sớm nữa, cô Hàn cũng không quản được nữa. Nếu hai người thành đôi, cũng mời cô Hàn làm người chứng hôn. Cô nói có phải không? Cô Hàn, các bạn học mỗi người một câu trêu chọc. Hàn Mộc khẽ cười, một tiếng mà không đáp lại. MC mời người chứng hôn lên phát biểu. Cô ấy nhẹ nhàng bước lên sân khấu. Tôi nhìn Hàn Mộc trên sân khấu, cao rào, chân dài, khóe môi nở một nụ cười nhẹ. Cô bình tĩnh nhận ma cơ dâu và nói, xin chào mọi người, tôi là giáo viên chủ nhiệm cấp 3 của hai tân nhân. Mọi người đều biết cấp 3 không được yêu sớm, vì vậy đứng ở đây tôi có chút lo sợ. Tôi cảm thấy mình không phải là một giáo viên chủ nhiệm đủ tiêu chuẩn. Bên dưới lập tức vang lên một tràng cười và vỗ tay. Là một giáo viên, tôi đã chứng kiến những năm tháng thanh xuân của họ, cũng đã chứng kiến quãng thời gian tuổi trẻ vô cùng tươi đẹp đó, đồng thời cũng chứng kiến niềm vui khi họ đỗ đại học. Thật lòng mà nói, khi họ mới bên nhau tôi đã phản đối. Đúng như hai người họ nói, họ đã ở ngay dưới mí mắt của tôi, bắt đầu cuộc chạy mê ra thân tình yêu. Họ cũng là một trong số rất nhiều cặp đôi tôi từng chia rẽ. Nhưng họ đã dùng hạnh phúc của mình tát thẳng vào mặt tôi một cách đau đớn. Nhưng tôi hy vọng như cái tát hạnh phúc này sau này có thể đến nhiều hơn. Bài phát biểu hài hước dí dỏm của Hàn Mộc lại nhận được từng tràng pháo tay. Tôi cũng không nhịn được mà bật cười. Mà Hà Mỹ ngồi bên cạnh tôi đột nhiên lên tiếng, Thu Phong. Tôi có một phỏng đoán mạo muội. Tôi khó hiểu nhìn cô ấy. Hà Mỹ ghé vào tai tôi, do dự mãi, ấp anh ấp úng, nhỏ giọng hỏi, người cậu thích hồi cấp 3 không lẽ là... Cô ấy dùng ánh mắt chỉ về phía Hàn Mộc trên sân khấu. Tim tôi bỗng thắt lại. Hoảng hốt nói, cậu đúng là mạo muội thật. Năm đó mọi người đều nghĩ tôi thầm thích Hà Mỹ. Thực ra không phải, đó là một buổi chiều. Trong giờ văn của Hàn Mộc, ngoài cửa sổ bỗng đổ mưa. Thiếu niên tuổi xuân thường đa sầu đa cảm. Tôi đã xỉn xúa viết một đoạn lên giấy. Ngoài cửa sổ mưa rơi. Em không nhìn tôi không nhìn mưa. Và một cơn gió thổi qua, thổi tàu giấy đến chân Hà Mỹ ngồi bàn sau. Cô ấy nhặt lên đọc xong thì đỏ mặt. Thu Phong, hóa ra cậu thầm thích chị à? Kết quả là giọng cô ấy hơi to, khiến Hàn Mộc chú ý. Từ đó về sau, hai chúng tôi bị Hàn Mộc nhắm đến.
Mọi người đều nghĩ Ham là Hà Mỹ. Thực ra không phải. Thực ra lần đầu tiên tôi gặp cô ấy là vào năm 17 tuổi. Chỉ là cô ấy không nhớ nữa. Ngay từ đầu, tôi đã biết mối tình thâm này là một vở kịch câm. Nói ra sẽ trở thành bi kịch. Vì vậy chuyện thích cô ấy luôn là bí mật mà tôi không dám nói ra. Tôi tưởng đến giáo viên của mình là do bản thân tôi không biết tự trọng. Cũng là một sự sỉ nhục đối với cô ấy. Đành phải làm những việc nổi loạn để thu hút sự chú ý của cô. Nghĩ rằng như vậy cô ấy có thể sẽ có ấn tượng sâu sắc hơn. Bây giờ nghĩ lại cũng thật ấu trĩ. Cho đến ngày tốt nghiệp tôi đã lấy hết can đảm muốn tỏ tình. Lại phát hiện có một người đàn ông lái xe sang đến đón cô ở cổng trường. Ngày hôm đó tôi đã tặng Hàn Mộc một bó hoa dạ lan hương trắng. Chủ tiệm hoa nói ý nghĩa của nó là tình yêu không dám thổ lộ. Tôi đỏ mặt, lắp bắp nói một câu, cô Hàn. Thực ra em không hề ghét cô. Sau đó gia đình sắp xếp cho tôi đi du học. Sau bao năm xa cách, không ngờ vẫn còn có cơ hội gặp lại. Sau khi hôn lễ kết thúc, tôi lại đi nhờ xe của Hàn Mộc như thường lệ. Đài phát thanh đang phát một bản nhạc. Là bài Vịnh Alasika, tiếng nhạc vang lên. Vịnh Alasika là một trong 9 vịnh biển nổi tiếng thế giới. Mặt biển hiện ra hai màu. Do chênh lệch mật độ nên hai vùng biển không thể hòa vào nhau. Giống như có những mối tình cuối cùng cũng không thể ở bên nhau. Ví dụ như mối tình thầm nặng này của tôi. Tôi nhất thời thất thần. Hàn Mộc dường như nhận ra sự khác thường của tôi, liền trêu chọc một chút. Tôi nhớ cậu học sinh Thu Phong vốn rất hoạt ngôn. Sao bây giờ lại đột nhiên im lặng vậy? Tôi lập tức thay đổi thái độ. Em chỉ đang đau lòng. Năm đó nếu không phải cô cấm yêu sớm, thì em cũng không đến nỗi độc thân đến bây giờ. Hàn Mộc bị tôi chọc cười. Tôi lập tức tấn công dồn dập. Cô Hàn, dù sao chúng ta cũng không có ai cần. Gia đình lại giục giã, hay là chúng ta tạm bợ với nhau đi. Tôi khoanh tay trước ngực, với vẻ mặt tự mãn nhìn Hàn Mộc. Nhân phẩm tốt, tính cách tốt, cao 1m85, có cơ bụng 6 múi. Cô xứng đáng có được, chắc chắn không suy nghĩ một chút sao? Hàn Mộc nhìn tôi, bỗng nhiên bật cười. Cậu học sinh Thu Phong đối với chuyện tình cảm vẫn bồng bột như vậy, không sợ lặp lại vết xe đổ năm xưa sao? Tôi vẻ mặt tự tin, ngã ở đâu thì đứng dậy ở đó. Thu Phong, tôi lớn hơn cậu 4 tuổi. Trùng hợp quá, em lại thích kiểu chị gái trưởng thành. Không khí bỗng trở nên cho đến khi bị một hồi chuông điện thoại dồn dập cắt ngang. Sau khi cô ấy nghe máy một lúc, đột nhiên tăng tốc lái xe về phía bệnh viện. Đến bệnh viện cô ấy mới nhận ra tôi vẫn còn ở trong xe. Xin lỗi Thu Phong, tôi vội quá nên quên mất. Tôi vội giải thích, không cần quan tâm đến em, cứu người quan trọng hơn. Tôi vội vã đi theo vào bệnh viện. Một bác sĩ giải thích với Hàn Mộc điều gì đó. Các chỉ số đột nhiên bất thường. Hàn Mộc ngồi trên ghế ngoài phòng cấp cứu, hai tay chống lên trán, vô cùng lo lắng. Sẽ không sao đâu, cô Hàn đừng lo lắng. Tôi không biết an ủi cô ấy thế nào, chỉ có thể nói những lời sáo rỗng vô dụng. Hàn Mộc thở dài. Cô ấy quay đầu nhìn tôi, khóe môi gắng gượng nở một nụ cười mê mơ. Lúc này vẫn còn nhớ quan tâm đến cảm xúc của người khác. Cô ấy dường như luôn là một người dịu dàng như vậy. Khoảng 1 giờ sau, cửa phòng cấp cứu mở ra. Bác sĩ nói không cần lo lắng, đã trở lại bình thường rồi. Hàn Mộc cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Tôi đi theo cô ấy vào phòng bệnh. Trên giường là một người phụ nữ trung niên khá có khí chất, chỉ là sắc mặt tái nhợt. Khi bà ấy thấy tôi bên cạnh Hàn Mộc, trong mắt lóe lên vẻ ngạc nhiên vui mừng rõ rệt. Tiểu Mộc, cậu nhóc này là... Tôi cười chào một tiếng. Chào gì ạ? Cháu là Thu Phong. Cháu là cậu nhóc mấy hôm trước đi xem mắt với Tiểu Mộc à? Đẹp trai quá. Bà ấy gắng gượng nắm tay tôi cười và ngắm nghĩa. Gì à? Bác sĩ bảo dì nghỉ ngơi nhiều vào. Hàn Mộc đứng bên cạnh không nhịn được nhắc nhở. Dì biết rồi, nghỉ ngơi ngay đây. Dì ấm ức bĩu môi, lại ra lệnh cho Hàn Mộc. Hết nước nóng rồi, con đi lấy ít nước sôi đi. Hàn Mộc bất lực cười rồi đi ra ngoài. Thu Phong, đây là lần đầu tiên sau bao nhiêu năm Hàn Mộc dẫn con trai về đấy, xem ra nó rất thích cháu. Dì nhìn tôi cười thật vui vẻ. Nhưng tôi phải giải thích thế nào đây? Tôi chỉ là đi nhờ xe thôi mà. Cô Hàn Mộc trước đây chưa từng có bạn trai sao ạ? Tôi muốn hỏi dò về lịch sử tình trường của cô ấy. Ôi, chỉ có một mối tình thời đi học thôi. Lúc tốt nghiệp thì chia tay rồi. Sau đó dì bị bệnh y huyết, rồi lại thay một của thận. Con bé này đã dành hết thời gian để chăm sóc dì. Cũng là do dì làm đỡ dở nó. Tiểu Mộc hơn 10 tuổi thì bố mẹ qua đời vì tai nạn, nên được nuôi dưỡng bên cạnh dì, giống như con gái ruột của dì vậy. Tôi nhất thời lặng người, không ngờ hoàn cảnh của Hàn Mộc lại đau lòng đến thế. Thu Phong, Tiểu Mộc thực ra là một người rất nặng lòng. Nó hiểu chuyện từ nhỏ, hiểu chuyện đến mức khiến người ta đau lòng. Nó không nói, nhưng thực ra dì biết trong lòng nó khao khát có một gia đình. Dì thật vui vì trước khi nhắm mắt còn có thể thấy Tiểu Mộc lập gia đình. Dì nhờ cháu nhất định phải đối xử tốt với nó, để nó được vui vẻ hơn. Dì của Hàn Mộc nắm lấy tay tôi, nước mắt lưng tròng, sống mũi tôi cay xè, cười và gật đầu, cháu sẽ yêu thương cô ấy. Hàn Mộc xách bình nước nóng từ bên ngoài trở về, nhìn hai chúng tôi. Không hiểu tại sao, dì thích Thu Phong quá, nên nói chuyện hơi nhiều một chút. Được rồi,
Bây giờ trả lại cho con. Thu Phong, có thời gian thì đến nhà chơi nhé. Tôi cười, dì mau khỏe lại nhé. Đến lúc đó cháu sẽ đến thăm dì. Được chứ, vui lên là bệnh tật gì cũng hết. Hàn Mộc tiễn tôi rời khỏi bệnh viện. Cô ấy nhìn tôi với vẻ mặt đăm chiêu. Lâu không nói gì Thu Phong. Hôm nay cảm ơn cậu. Ha, cô Hàn khách sáo quá. Chỉ là chuyện nhỏ thôi mà. Trước đây em gây cho cô không ít phiền phức, cũng chưa từng nói với cô một lời cảm ơn. Sắc mặt Hàn Mộc hơi thay đổi, nhẹ nhàng nói, Thu Phong, thực ra tôi là một người rất nhàm chán, lại còn lớn hơn cậu nhiều. Con là giáo viên của cậu. Tôi không nhịn được cắt ngang lời cô ấy. Cô Hàn, từ chối người khác như vậy thật không cần thiết đâu. Hàn Mộc khẽ ho một tiếng. Ý của tôi là nếu cậu không chê tôi lớn tuổi hơn cậu, chúng ta có thể thử. Không chê, tôi vội nói. Lại lập tức sửa lời, không phải, là em đồng ý. Do dự một giây cũng là không tôn trọng cô ấy, cũng sợ cô ấy sẽ hối hận. Mặc dù tôi biết cô ấy làm vậy là để người nhà yên tâm, mặc dù tôi biết cô ấy không có tình cảm gì với tôi, nhưng tôi là kiểu người không đâm vào tường nan thì không quay đầu. Hơn nữa đó còn là nữ thần mà tôi đã thích bao năm. Đêm đó tôi vui đến mức cả đêm không ngủ được, không nhịn được mà chia sẻ với thằng bạn thân. Bố mày cuối cùng cũng không còn một mình nữa rồi. Nó trả lời tôi, chẳng lẽ mày biến thành một con chó à? Cút mẹ mày đi, bố mày qua được nữ thần của mình rồi. Lụy tình thì xui xẻo mới kiếp, mày đừng có quản, lần này là tình yêu đích thực. Tôi còn thấy nào yêu đương của mình đã phát triển rồi. Ngày hôm sau lại không nhịn được muốn đi học hỏi kinh nghiệm của nó. Người ấy từ trong bụng mẹ như tôi, cũng tương đương với một kẻ ngốc trong tình yêu. Tôi xuống lầu chuẩn bị lái xe, thì phát hiện xe của mình bị khóa bánh. Mẹ kiếp, thằng ngốc nào làm vậy? Tôi tức giận đi vòng quanh xe, cho đến khi một giọng nói vang lên, Thu Phong, đây là xe của cậu à? Ngẩng đầu lên nhìn, người mặc đồng phục cảnh sát không phải là Hà Mỹ sao? Phải nói là trông cũng ra dáng ra hình phết. Hà Mỹ, cậu bây giờ làm quản lý đô thị à? Đừng nói với tôi xe của tôi là do cậu khóa nhé. Cô ấy cười, xe cậu chiếm dụng lề đường trái phép. Tôi nhất thời cạn lời, cậu đúng là tận tâm với nghề, chẳng thân thiện chút nào. Nộp phạt xong tôi sẽ liên hệ mở khóa cho cậu. Tôi hết lời để nói. Tôi đang vội đi đây này chị ơi, cậu đi đâu? Tôi đưa cậu đi nhé. Được thôi, thế là tôi ngồi xe cảnh sát đến nhà thằng bạn thân. Thằng oát con ra mở cửa mà ngớ người. Vãi chừng Thu Phong, mày gọi xe dịch vụ mà ra xe cảnh sát à? Hey, thấy cô cảnh sát đó không? Bạn học cấp 3 của tao đấy. Mắt thằng oát con đảo một vòng. Trông cũng xinh đấy chứ. Bộ đồng phục này, thân hình này. Cô ấy một tay có thể hạ gục 3 thằng như mày đấy. Tôi vội kéo nó đang mơ mộng hão huyền đi mất. Sau khi kể cho nó nghe chuyện của tôi, thằng oát con có vẻ không kiềm chế được nữa. Vãi trưởng, nữ thần chính là cô giáo mà cậu từng thầm thích đó à? Hóa ra cậu thích kiểu chị gái trưởng thành. Tới đi anh em. Chuyện này thú vị thật đấy. Nhưng cô ấy không thích em. Cô ấy ở bên em chỉ là muốn người nhà vui lòng thôi. Hơn nữa cô ấy còn là giáo viên của em. Cô ấy là một người rất đàng hoàng. La Từ vẻ mặt bất cần, có gì đâu chứ. Giờ cậu có phải học sinh của cô ấy nữa đâu. Pháp luật có cấm yêu giáo viên cũ đâu. Với lại Thu Phong, cậu có thể mạnh mẽ lên chút được không? Cả ngày chỉ giỏi nói mồm, đến lúc làm thì lại nhát. Cậu ấy nói đều đúng cả, em không thể phản bác được. Vậy em phải làm sao đây? Quơ đầu cô ấy đi anh em. Cậu phải tin vào sức hút của mình, tán tỉnh cô ấy, chủ động tấn công, đặc biệt là những va chạm cơ thể vô tình. Với nhan sắc và thân hình này của cậu, cô ấy sẽ đổ ngay thôi. Nhất là kiểu người đã lâu không yêu đương như cô ấy. Chắc là được đó. Nghe cậu một lời, hơn đọc 10 năm sách, nhưng em chẳng có cơ hội nào cả. Ngoài việc thỉnh thoảng đi cùng Hàn Mộc đến bệnh viện, nơi cô ấy hay đến nhất là thư viện. Cô ấy cầm một cuốn lịch sử văn học dày cộp, đọc say sưa như em thì đợi hết cuốn chuyện cười này đến cuốn khác. Cuối cùng em lén mở điện thoại ra chơi game. Vừa vào trận, một giọng nói trầm ấm đột nhiên cắt ngang nhịp độ của em. Chán rồi à? Ngẩng đầu lên, em bắt gặp đôi mắt sâu thẳm đen láy của cô ấy. Em bất giác giấu điện thoại ra sau lưng, không có. Sau nhiều năm, nỗi sợ bị cô chủ nhiệm bắt của tang lại ùa về. Trước đây trong giờ học lén chơi game bị cô Hàn bắt được. Cô ấy liền để điện thoại của em lên bàn giáo viên, màn hình hướng về phía em. Em cứ thế trơ mắt nhìn mình bị đồng đội chửi, bị quét sạch cả đội, rồi bị tố cáo. Nhưng em tốt nghiệp lâu rồi, em sợ cái quái gì chứ? Đúng là hơi chán, hẹn hò mà ngày nào cũng ru rú trong thư viện. Hơn nữa em còn là kẻ có ý đồ xấu. Em quyết định rồi, phải chủ động tấn công. Gần nhà có một công viên giải trí mới mở, em rủ cô Hàn đi cùng. Người ta nói phụ nữ thích đàn ông mặc áo sơ mi, vì phong độ mà không cần nhiệt độ. Trên người em chỉ mặc một chiếc áo sơ mi mỏng màu xám xanh. Vừa ra khỏi cửa đã lạnh đến tỉnh cả người. Tại quán cà phê ở cổng công viên giải trí, Hàn Mộc giơ tay lên hỏi em uống gì. Em buột miệng trả lời Americano đá. Cô ấy nhíu mày, trời đông mà uống đồ lạnh à? Em nghiêm túc nói, thanh niên nhiệt huyết như bọn em là phải luôn thêm đá. Cô ấy cười nhìn em một lượt. Vậy thanh niên nhiệt huyết, em run cái gì thế? Cuối cùng em đành thỏa hiệp, gọi một ly latte nóng. Tay phải cầm ly cà phê, tay trái ở ngoài không khí ngày càng lạnh cóng. Khi bước đến bước thứ 100, em nhân lúc cô ấy không để ý, cho tay vào túi áo khoác của cô ấy.
Cô Hàn, em thấy áo khoác của cô ấm hơn. Cô ấy hơi sững người, nhưng mặt đã đỏ đến tận mang tai. Tay em để trong túi áo cô ấy, chậm chậm bước đi. Cô ấy cũng bước theo từng bước của em. Đến bước 100 thứ hai, em cuối cùng không nhịn được, nhỏ giọng hỏi, cô Hàn, trước đây cô hẹn hò với bạn trai, cũng không nắm tay sao? Mặt Hàn Mộc lại đỏ ửng lên, từ từ cho tay vào trong túi áo. Em nhanh chóng nắm lấy tay cô ấy, hơi ấm từ tay cô ấy nhanh chóng truyền sang. Tay em dần ấm lên. Tim em cũng vậy, cô ấy hơi nhíu mày, tay em lạnh thế. Để hôm khác đi, hôm nay lạnh quá, dễ bị cảm. Đừng mà, khó khăn làm mới có cơ hội. Sao em có thể dễ dàng bỏ qua chứ? Vậy đi chơi nhảy bungee đi, chơi cái trò nhảy bungee đôi phải ôm nhau đó. Em muốn tạo ra chút tiếp xúc thân mật. Hơn nữa em còn muốn biết, liệu Hàn Mộc có mất kiểm soát cảm xúc khi chơi trò cảm giác mạnh không? Cô ấy lúc nào cũng có vẻ điềm tĩnh, dịu dàng, ôn hòa. Cô ấy rõ ràng có chút sợ hãi, nguy hiểm lắm. Em quả quyết không nguy hiểm đâu, có đồ bảo hộ an toàn mà. Thu Phong, em chưa xem tin tức về các vụ tai nạn nhảy bungee à? Đó đều là trường hợp cá biệt thôi. Em nắm tay cô ấy, kéo cô ấy ra trước mặt mình. Không lẽ cô sợ đấy chứ? Cô ấy có vẻ ngập ngừng. Em nhìn gương mặt hơi ửng đỏ của cô ấy, nhất thời có chút rung động, liều lĩnh ôm cô ấy vào lòng, nhanh chóng hôn lên trán cô ấy một cái. Em sẽ bảo vệ cô. Tai cô ấy đột nhiên đỏ bừng, vài giây sau mới kịp phản ứng. Thu Phong, em học ai cái kiểu này vậy? Em cười không nói, dạy không nghiêm là lỗi của thầy cô, cũng có một nửa là do cô đấy. Cô Hàn cuối cùng cũng thỏa hiệp. Cùng em chơi nhảy bungee, rơi từ trên cao, cảm giác mất trọng lượng tức thì ập đến. Em sợ đến mức la hét ầm ĩ, ôm chặt lấy cô ấy. Còn cô ấy suốt cả quá trình lại không nói một lời. Sau khi lên, sắc mặt cô ấy tái nhợt, tràn lấm tấm một lớp mồ hôi mỏng. Cô Hàn, cô không sao chứ? Là sợ độ cao sao? Em có chút lo lắng, lại có chút hối hận vì đã rủ cô ấy đi cùng. Không sao, cô ấy an ủi em, nhưng rõ ràng cô ấy trông như đang có chuyện. Em đột nhiên nhớ đến lời gì nói với em, hy vọng có thể làm cô ấy vui vẻ hơn. Rơi từ trên cao xuống, bao nhiêu người gào thét khản cổ, còn cô ấy lại im lặng không nói. Một lúc lâu sau, sắc mặt Hàn Mộc đã bình thường trở lại. Em cuối cùng không nhịn được hỏi, cô Hàn, lúc nhảy bungee cô đang nghĩ gì vậy? Khóe miệng cô ấy nhếch lên một nụ cười. Không có gì, em có chút nản lòng, lẳng lặng cúi đầu. Rõ ràng là có, nhưng cô ấy lại không nói. Thu Phong, sau này có thể gọi tên cô được không? Cô ấy lên tiếng phá vỡ sự im lặng. Gọi là cô Hàn không hay à? Cô ấy cười nhẹ một tiếng, luôn cảm thấy có chút tội lỗi. Được rồi, em thử xem. Hàn Mộc luôn cảm thấy có cảm giác đại nghịch bất đạo và một cảm giác kích thích khó tả. Cô ấy khẽ đáp lại một tiếng mê mơ. Về thôi, trời lạnh quá. Nhưng vừa đi được 2 bước, lại gặp phải một người. Trùng hợp thật đấy, bạn trai của Hàn Mộc. Một người đàn ông mặc vest lướt mắt qua người em, mang theo vẻ chế giễu, là bạn trai cũ của Hàn Mộc. 4 năm trước em đã từng thấy ở cổng trường. Hàn Mộc đáp lại, người đàn ông đó cười, tôi nhớ là cô không thích những thứ này. Đi cùng cậu bạn này à? Công viên giải trí này là của nhà tôi. Sau này cứ báo tên tôi tự nhiên đến chơi. Người đàn ông đó cười với em rồi nhét một tấm danh thiếp vào túi áo em. Tay Hàn Mộc siết chặt lại, không ngẩng đầu mà kéo em đi. Em không nói gì, cô ấy cũng im lặng. Cuối cùng vẫn là em phá vỡ sự im lặng. Hàn Mộc, tại sao hai người lại chia tay vậy? Thật ra lúc đó em đã thấy anh ta đến trường tìm cô. Nhà anh ta điều kiện khá tốt. Sau khi tốt nghiệp, anh ta không muốn cô làm giáo viên. Hy vọng cô đến công ty nhà anh ta để hỗ trợ anh ta. Cô không đồng ý nên đã chia tay. Em lấy tấm danh thiếp từ trong túi ra. Lý Văn Húc, Tổng Giám đốc Tập đoàn Vạn Hòa. Tập đoàn Vạn Hòa là một trong 100 doanh nghiệp hàng đầu trong nước. Em nhớ chủ tịch cũng họ Lý. Vậy anh ta là công tử nhà họ Vạn. Hàn Mộc không phủ nhận. Nếu năm đó họ không chia tay, có lẽ bây giờ Hàn Mộc đã là phu nhân nhà giàu rồi. Cô không hối hận sao? Hối hận chuyện gì? Chia tay và chọn làm giáo viên. Hàn Mộc khẽ cười một tiếng, lắc đầu, không hối hận. Cô ấy ngừng một chút rồi nói thêm, năm đó chúng tôi đều không kiên định lựa chọn, đối phương nên cũng không có gì hối hận hay không thể buông bỏ. Lòng em có chút nhẹ nhõm, nhưng vẫn không nhịn được mà nhỏ giọng phàn nàn. Nhưng em có chút không vui. Hàn Mộc nhíu mày, nhìn vẻ mặt tủi thân của em. Gì cơ? Em quay đầu nhìn thẳng vào mắt cô ấy. Hàn Mộc, em nói là bạn trai của cô đang ghen đó. Hàn Mộc không nhịn được cười, cậu học sinh Thu Phong. Cô không giỏi dỗ người khác đâu, cô có thể gọi em. Tiếp theo em phải làm gì đây? Ôm một cái là được chứ gì? Ngay sau đó cô ấy giang tay nhẹ nhàng ôm lấy eo em. Tim em tan chảy ngay lập tức. Hàn Mộc, thật ra lúc cô cười rất đẹp. Em ôm cô ấy vào lòng, vừa có chút thỏa mãn vừa có chút đau lòng cho cô ấy. Hàn Mộc, em hy vọng cô mãi mãi vui vẻ. Sau khi biết hai chúng tôi hẹn hò, mẹ em vui phát điên. Sức khỏe của dì Hàn Mộc cũng dần tốt lên. Bữa cơm tụ họp sau Tết, hai nhà bắt đầu chế độ khen ngợi lẫn nhau. Tôi thật sự càng nhìn Thu Phong, con nhỏ tuổi đã tự mình ra nước ngoài du học. Thật là một đứa trẻ cầu tiến. Lời gì nói làm em đỏ cả mặt. Em chỉ là do học dốt quá.
Bất đắc dĩ mới ra nước ngoài kiếm tấm bằng thôi. Ôi dào, làm sao giỏi bằng Mục nhà ta. Sinh viên xuất sắc của trường đại học danh tiếng, tuổi còn trẻ đã là giáo viên ưu tú. Bây giờ học sinh cũng khó dạy phải không? Bình thường công việc chắc là vất vả lắm. Ha ha, cũng bình thường ạ. Chỉ là năm đầu đi làm có làm giáo viên chủ nhiệm. Lúc đó có một cậu học sinh khá nổi loạn, khiến nó phải lo lắng không ít, vất vả, phiền phức một thời gian. Sau đó thì không làm chủ nhiệm nữa. Bây giờ cũng ổn rồi ạ. Mặt em càng đỏ hơn. Cậu nhóc nổi loạn phiền phức mà gì nói. Thật khó để em không tự nhận về mình. Hai đứa tự đi chơi đi. Không còn ở đây với hai người già này đâu. Họ ân cần nhắc nhở chúng tôi. Em nhìn sang Hàn Mộc. Hình như bên ngoài đang bắn pháo hoa. Chúng ta ra xem đi. Miệng Hàn Mộc đang ngậm một viên kẹo. Má phồng lên trông rất đáng yêu. Lùng bùng đáp một tiếng rồi đi theo em. Chúng tôi xuống dưới sân khu nhà. Gần đó có người đang đốt pháo hoa. Từng đóa nở rộ trên bầu trời đêm. Đẹp vô cùng. Hàn Mộc nhìn lên trời có chút thất thần. Lại có chút u buồn. Cho đến khi một viên pháo nhỏ đột nhiên nổ ngay dưới chân cô ấy. Cô ấy giật mình trốn vào lòng em. Em vội đưa tay đỡ eo cô ấy. Cúi đầu đối diện với mắt cô ấy. Thu Phong có ước nguyện năm mới nào không? Mặt cô ấy hơi ửng đỏ. Ngẩng đầu hỏi em. Em cúi đầu ghé vào tai cô ấy. Mong năm mới cô mỗi ngày đều vui vẻ. Cũng mong cô có thể thích em nhiều hơn một chút. Cô ấy nhướng mày, có chút khó hiểu. Em nói vậy cứ như mỗi ngày cô đều không vui vậy. Cũng không phải không vui, nhưng cũng không phải là rất vui. Khó nói lắm. Luôn cảm thấy cảm xúc của cô ấy cứ nhàn nhạt. Cô có thể cho em biết bắn ghi đó cô đang nghĩ gì không? Vẻ mặt Hàn Mộc có chút thay đổi. Cô ấy ngẩng đầu nhìn vầng trăng trên bầu trời đêm, rồi cúi đầu im lặng một lúc lâu mới lên tiếng. Ba mẹ cô năm đó gặp tai nạn máy bay. Trước khi đi, họ còn nói bài thi của học sinh vẫn chưa chấm xong, phải giúp học sinh nâng thêm vài điểm trước kỳ thi đại học. Hôm đó khi rơi từ trên cao xuống, cô đã nghĩ năm đó họ rơi từ nơi cao hơn sẽ có cảm giác gì? Tuyệt vọng hay là sợ hãi? Cảm giác tội lỗi lập tức tràn ngập lòng em. Tại sao lúc đó em lại rủ cô ấy đi chơi? Em đúng là đáng chết mà. Xin lỗi. Không sao đâu. Hàn Mộc cười lắc đầu. Không phải lỗi của em. Nhưng cảm giác tội lỗi của em vẫn không thể kìm nén được. Em không thể tưởng tượng được nỗi đau của một cô gái mất cả cha lẫn mẹ khi còn nhỏ. Cô ấy chắc hẳn đã rất buồn. Nhưng em lại không biết cách an ủi người khác. Không biết phải mở lời thế nào. Em vội vàng ôm chầm lấy cô ấy. Thở dài một tiếng. Hàn Mộc, làm sao mới có thể khiến cô vui hơn đây? Cô ấy tựa vào lòng em, lại cười an ủi em. Bây giờ cô cũng đang rất vui. Sức khỏe của dì ngày càng tốt hơn, công việc thuận lợi, cuộc sống ổn định. Còn gì nữa không? Em nhìn chằm chằm vào cô ấy. Trong khoảnh khắc bốn mắt nhìn nhau, cô ấy có chút ngượng ngùng. Còn có em. Cô ấy cúi đầu nhìn xuống mũi giày, im lặng vài giây rồi lại hỏi em. Thu Phong, có phải em bị luyến mẫu không? Điều kiện của em cũng khá tốt, tại sao lại muốn ở bên cô? Luyến mẫu? Em đâu phải không có mẹ. Em bị cô ấy chọc cho bật cười. Hơn nữa với gương mặt đó của cô ấy, nói là nhỏ tuổi hơn em cũng không ai nghi ngờ. Hàn Mộc, em không yêu cô. Với lại, cô tốt như vậy, được người khác thích cũng là chuyện bình thường mà. Ánh mắt cô ấy khẽ động, nhìn thẳng vào em. Đột nhiên nhón chân hôn lên môi em, rồi nhanh chóng rời đi. Em vẫn chưa kịp phản ứng. Nữ thần của em vậy mà lại chủ động hôn em. Cô ấy nhìn em với vẻ hơi hoảng hốt, vội xin lỗi. Xin lỗi, là cô đừng đổ rồi. Em hoàn hồn lại, vội ôm chặt cô ấy rồi hôn đáp lại. Hàn Mộc, sau này xin cô hãy đừng đột nhiều hơn. Trên bầu trời đêm, từng đóa pháo hoa bừng sáng. Em cảm thấy trong đầu mình cũng đang bắn pháo hoa. Thu Phong, cảm ơn em. Hôm nay cô rất vui. Cảm ơn cô, em cũng rất vui. Nhưng niềm vui này không kéo dài được bao lâu. Đã bị một vị khách không mời làm gián đoạn. Bạn trai cũ của Hàn Mộc, không biết bằng cách nào đã tìm được em. Vẻ mặt anh ta khinh thường, ánh mắt đầy vẻ tự tin nắm chắc phần thắng. Thu Phong, cậu không nghĩ rằng Hàn Mộc thật sự thích cậu chứ? Em cạn lời, anh bạn à, một người yêu cô đúng nghĩa nên giống như đã chết rồi. Anh đang diễn vào kịch gì vậy? Anh ta khinh thường liếc em một cái. Năm đó là tôi đề nghị chia tay, tôi muốn cô ấy cùng tôi quản lý Vạn Hòa. Nhưng cô ấy lại cố chấp muốn làm một giáo viên cấp 3. Cậu không biết đâu, chia tay 4 năm, cô ấy chưa từng yêu ai khác. Cô ấy là người cực kỳ thiếu thốn tình cảm, tôi lại là mối tình đầu của cô ấy. Chỉ cần tôi quay lại, cô ấy chắc chắn sẽ trở về vòng tay của tôi. Em không biết, thật ra không phải vậy. Sau khi tốt nghiệp, em đã âm thầm theo dõi Weibo của Hàn Mộc. Thỉnh thoảng cô ấy sẽ chia sẻ một vài chuyện thường ngày trên đó. 4 năm qua, em như một kẻ nhìn trộm. Mỗi một bài đăng của cô ấy em đều xem đi xem lại vô số lần. Anh nói những chuyện này với tôi để làm gì? Nếu hai người đều không thể quên được đối phương, vậy 4 năm qua hai người cũng đâu có chết. Tại sao không quay lại với nhau? Anh ta thở dài, gia đình sắp đặt cho tôi một cuộc hôn nhân. Nhưng tôi không thích. Em cười. Vậy anh muốn Hàn Mộc làm nốc dự phòng hay là tiểu tam? Tôi ly hôn rồi, tôi sẽ theo đuổi lại cô ấy. Anh ta nghiến răng, như đang tuyên truyền với em. Vậy anh đến nói với tôi để làm gì?
Cho tôi vài triệu để tôi rời xa họ à? Chúng tôi là mối tình đầu của nhau. Lúc đó chia tay cũng là bất đắc dĩ. Tôi không tin cô ấy có thể quên được. Em càng cạn lời hơn. Ở đây diễn cảnh thâm tình với tôi làm gì? Anh bị điên à? Em nhấc chân định rời đi. Lý Văn Húc lại nhắc nhở sau lưng em. Thu Phong, cậu vốn là học sinh của Hàn Mộc. Cậu có biết cậu ở bên cô ấy sẽ hủy hoại sự nghiệp của cô ấy không? Em không để ý đến anh ta. Tiếp tục đi về phía trước. Ngày mồng 1 tháng 2 là ngày kỷ niệm yêu nhau của chúng tôi. Không hiểu sao anh ta lại nói một câu như vậy. Em sững người. Đột nhiên nhớ đến hoa bầu của Hàn Mộc. Mỗi năm vào ngày mồng 1 tháng 2, cô ấy đều đăng một tấm ảnh bầu trời. Không có bất kỳ dòng chữ nào. Có lẽ cô ấy thật sự vẫn chưa quên được. Mấy ngày nay lòng em rối bời, suy nghĩ lung tung. Em cảm thấy mình vẫn muốn nghe Hàn Mộc thừa nhận câu trả lời bằng chính miệng cô ấy. Em đi dọc theo con phố quen thuộc, chậm rãi đi đến cổng trường. Cánh cổng quen thuộc, bộ đồng phục xanh trắng quen thuộc. Hai giáo viên vừa tan lớp, vừa nói cười vừa bước ra khỏi cổng trường. Gần đây mấy đứa học sinh lớp cô phiền phức quá nhỉ. Đừng nhắc nữa, bọn trẻ bây giờ đứa nào cũng nổi loạn. Ngày nào cũng làm tôi phiền chết đi được. Em đột nhiên nhớ đến lời gì của Hàn Mộc hôm đó. Nói đùa câu ấy, có một cậu nhóc nổi loạn rất phiền phức. Từ đó về sau không làm giáo viên chủ nhiệm nữa. Trong phút chốc, em cảm thấy mình như một tên hề. Em dường như luôn là một sự tồn tại phiền phức. Năm đó chắc Hàn Mộc cũng đã phát chán với loại học sinh như em rồi. Mà ở cổng trường, lúc này lại có hai bóng người quen thuộc bước ra. Hàn Mộc và mối tình đầu của cô ấy, Lý Văn Húc. Hai người không biết đã nói gì. Hàn Mộc khóc lóc níu lấy góc áo của Lý Văn Húc, giống như đang cầu xin anh ta. Lẽ ra em nên xông lên chất vấn họ, nhưng không hiểu sao đột nhiên lại hèn nhát. Đi dọc theo con đường không biết bao lâu, em lấy điện thoại ra gửi cho Hàn Mộc một tin nhắn. Em muốn đi du lịch Vân Nam, ở đó ấm lắm. Có thể đi cùng tôi không? Anh ấy trả lời một tiếng được. Tôi hỏi ngày mồng 1 tháng 2 được không? Một lúc lâu sau anh ấy trả lời ngày đó không tiện. Đổi sang thời gian khác đi. Tôi nhìn điện thoại sững sờ một lúc lâu. Quả nhiên vẫn chưa cạn kiệt hết mọi kỳ vọng. Là không nỡ nói lời tạm biệt. Thời gian lâu rồi, cũng không biết đối với anh ấy là thích hay là chấp niệm nữa. Lại đi lang thang vô định dọc đường một lúc lâu. Cuối cùng tôi tìm một quán bar vào ngồi. Vừa ngồi xuống đã gặp một người quen. Là Hà Mai. Cậu ta một mình uống rượu giải sầu trong góc. Tôi gõ gõ vào bàn cậu ta. Cậu ta ngẩng đầu lên một cách mơ màng. Uống cũng không ít đâu. Thu Phong, sao cậu lại ở đây? Tôi cầm một ly rượu lên uống cạn. Thất tình rồi. Cậu ta đập bàn một cái. Sao thế? Cậu cũng thất tình à? Lại đây, chụp tấm ảnh đăng lên. Tôi không phải là người duy nhất. Nói rồi liền giơ điện thoại lên mở camera. Tôi càng cạn lời hơn. Cậu yêu ai mà tôi không biết vậy? Chính là người anh em tốt từ khi nào vậy? Hai người quen nhau khi nào? Sao tôi lại không biết? Hôm qua quen nhau, hôm nay chia tay. Tại sao? Cô ấy bảo tôi mang xiên nướng từ dưới lầu lên cho cô ấy. Nhưng tôi thấy người bán xiên nướng dưới nhà cô ấy là lấn chiếm vỉa hè kinh doanh nên tôi đã đuổi đi rồi. Sau này mới biết người bán xiên nướng đó là bố cô ấy. Bố cô ấy không đồng ý cho chúng tôi quen nhau. Cậu đúng là một nhân tài. Tôi nhìn Hà Mai từng ly mượn rượu giải sầu, nhất thời quên cả nỗi đau thất tình của mình. Cho đến khi một bóng dáng gầy gò quen thuộc xuất hiện trước mặt tôi. Thu Phong, tại sao không trả lời tin nhắn? Tôi nghiêng đầu, nở một nụ cười chế giễu với cô. Không phải cố ý không trả lời tin nhắn của em, chỉ là em quá quan trọng. Anh cảm thấy trả lời thế nào cũng không xứng với em. Ánh mắt Hàn Mộc lóe lên một tia tức giận, nắm chặt hai tay. Thu Phong, ý anh là gì? Tôi giơ tay chỉ vào Hà Mai bên cạnh. Em cũng biết anh thích cậu ấy từ hồi cấp 3. Bây giờ chúng tôi ở bên nhau rồi, khi nào kết hôn còn phải mời cô Hàn làm người chứng hôn đấy. Hà Mai bên cạnh say khướt nói, đúng vậy. Cô Hàn nhất định phải đến nhé. Mắt Hàn Mộc hơi đỏ, nhìn chằm chằm vào tôi. Thu Phong, chúng ta vẫn chưa chia tay. Chưa chia tay thì quen thêm vài người thì sao? Anh có chữ nhanh, không phải là không trả lời kịp. Không giữ được trái tim anh thì đừng nói anh lăng nhăng. Tôi từng câu từng chữ đâm vào tim cô. Lần này tôi không muốn để mình thảm hại như vậy nữa, thấp hèn như vậy nữa. Cô Hàn, tôi không muốn nổi loạn nữa. Tôi buông tha cho cô rồi. Tôi vẫy tay với cô, cũng là với mối tình thầm kéo dài của tôi nói lời tạm biệt. Có lẽ chia ly mới là chuyện thường tình của nhân gian. Giống như đã ném đi một tảng đá lớn trong lòng, bỗng nhiên có chút nhẹ nhõm, nhưng lại cảm thấy trống rỗng. Mấy ngày đó tôi luôn mơ màng, cho đến khi một lần gặp thầy giáo thể dục trên đường. Thầy ấy nhìn tôi với vẻ mặt muốn nói lại thôi. Thầy Cao, thầy sao vậy ạ? Thầy ấy thở dài, Hesi, chuyện của em với Hàn Mộc sao lại thành ra thế này? Tôi nhất thời không hiểu. Chuyện gì à? Thầy ấy còn không hiểu hơn. Cô ấy không nói với em à? Nói với tôi làm gì? Dạo trước trường xét duyệt chức danh giáo viên, vốn là chuyện đã chắc như đinh đóng cột. Kết quả không biết ai đã tung ảnh của em và cô ấy ra. Người tung tin nói hai người từ hồi đi học đã có quan hệ mờ ám. Bây giờ rất nhiều người đã biết rồi. Đừng nói là chức danh, công việc của cô ấy cũng bị ảnh hưởng. Rất nhiều phụ huynh học sinh đang viết đơn yêu cầu nhà trường đuổi việc cô ấy. Tôi vội vàng lấy điện thoại ra, tìm diễn đàn của trường, bài đăng hot nhất. Trên 1000 bình luận.
Trong bài đăng là tôi và Hàn Mộc, một vài bức ảnh thân mật ở công viên giải trí, trong đó còn có một số thông tin học bạ của tôi. Trong phần bình luận có rất nhiều lời lẽ khó nghe. Nào là giáo viên vô đạo đức, hồ ly tinh quyến rũ học sinh, những lời bẩn thỉu đều đổ hết lên người Hàn Mộc. Thầy Cao, phiền thầy đưa em đi gặp lãnh đạo nhà trường. Rắc rối là do em gây ra. Em sẽ đi giải quyết. Chào lãnh đạo. Em là Thu Phong, học sinh tốt nghiệp lớp 349 khóa trước. Về một số tin đồn về cô Hàn Mộc, em muốn giải thích một chút. Bây giờ ngài có thể trực tiếp mở điện thoại quay phim. Em đảm bảo những gì mình nói sau đây đều là sự thật. Sẵn sàng chịu mọi hậu của pháp lý cho lời nói và hành động của mình. Đầu tiên, Hàn Mộc là một giáo viên rất tận tâm và có trách nhiệm. Cô ấy chưa bao giờ làm bất cứ điều gì như trên mạng đã nói với em. Là em trong thời kỳ tuổi trẻ đã thầm yêu cô ấy và chưa bao giờ nói ra. Vì vậy cô Hàn không biết. Càng không thể có cái gọi là hành sáu không đứng đắn. Thứ hai, gần đây chúng em tình cờ gặp lại nhau là do gia đình sắp xếp đi xem mắt. Là do em không cam tâm nên mới theo đuổi cô ấy. Mọi chuyện đều là do sự ích kỷ của một mình em gây ra. Em rất xin lỗi. Cũng hy vọng có thể trả lại sự trong sạch cho cô Hàn. Cứ như vậy đi. Cô Hàn, em cũng không muốn trở thành gánh nặng của cô nữa. Tôi đã viết một lá thư. Trong thư có kẹp 100 tệ. Nhờ thầy giáo thể dục chuyển cho Hàn Mộc. Cô Hàn, xin lỗi vì đã bộc lộ tâm tư của mình theo cách này. Vốn dĩ muốn giấu bí mật này trong lòng cả đời. Mùa hè năm 16 tuổi đó, tôi ra ngoài sơ ý bị trộm mất ví và điện thoại. Hôm đó trời còn mưa, tôi lo lắng đến mức đi đi lại lại. Một chị sinh viên dịu dàng xinh đẹp đưa cho tôi 100 tệ, bảo tôi bắt taxi về nhà. Tôi hối hận. Hối hận vì đã không xin số điện thoại của chị ấy. Sau này tôi thường đến con hẻm đó đợi chị ấy, nhưng không bao giờ gặp lại. Nhưng vài năm sau, chị ấy trở thành giáo viên của tôi, nhưng lại không nhớ tôi là ai. Cô Hàn, cảm ơn cô. Tiền trả lại cô. Xin lỗi vì không có tiền lãi. Có lẽ cô không biết. Vẻ ngoài dịu dàng như ngọc của cô ngày hôm đó khắc sâu trong tim tôi, in dấu trong tuổi thanh xuân mười mấy của tôi. Tôi không dám nói cũng không thể nói. Tôi sợ cô ghét tôi, chán ghét tôi. Lại sợ vài năm sau, có lẽ cô còn không nhớ tôi tên gì. Vì vậy, tôi cố tình làm những việc nổi loạn để gây chú ý của cô. Thật là trẻ con. Xin lỗi vì đã gây phiền phức cho cô. Yêu thầm là gì? Ngoài cửa sổ có mưa không? Cô không nhìn tôi không nhìn mưa. Ngày tốt nghiệp tôi đã tặng cô một bó hoa lan dạ hương. Giống như tình yêu không dám bày tỏ. Sau này tôi đã đi gặp bác sĩ tâm lý. Bác sĩ nói trong quá trình giao tiếp giữa nam và nữ, chúng ta dễ dàng nhầm lẫn sự ngưỡng mộ và khao khát thành tình yêu. Thực ra đây không phải là tình yêu đích thực. Tôi tự nhủ rằng đây không phải là tình yêu. Không phải. Những năm này tôi cũng gặp không ít cô gái xinh đẹp, nhưng tôi luôn không có hứng thú. Có người hỏi tôi thích kiểu người nào. Tôi buột miệng nói ra là chị gái lớn hơn tôi vài tuổi. Sau này mới phát hiện, tôi không phải thích kiểu chị gái, tôi chỉ thích cô mà thôi. Tôi dường như đang từ bỏ cô, lại dường như đang chờ đợi cô. Tôi không nên như vậy. Tôi cố chấp và ngoan cố. Tôi không muốn bỏ lỡ tình yêu hai chiều mới có ý nghĩa. Cô đã đưa ra lựa chọn đúng đắn của mình. Vậy thì tôi chỉ có thể chúc cô hạnh phúc. Hàn Mộc, cảm ơn cô đã cho tôi một niềm vui thoáng qua. Ngày mồng 1 tháng 2, Hàn Mộc đăng một bức ảnh bầu trời lên hoa bầu. Tôi lặng lẽ bấm hủy theo dõi, tắt điện thoại, lên máy bay đi Đại Lý. Thành phố bốn mùa như xuân, ý xuân lay động lòng người. Tôi đã ngủ một giấc rất dài. Ngày hôm sau tỉnh dậy, đón ánh bình minh đi dạo chợ hoa. Ngoài cửa sổ bắt đầu có mưa phùn. Tôi không mang ông, nhưng cũng không còn thấy lạnh. Đi qua thế giới chất đầy những đóa hoa tươi. Một cậu bé mặc đồng phục học sinh nói với chủ quán, cháu muốn mua một bó lan dạ hương trắng. Bà chủ thầm yêu cô bé nào trong trường rồi phải không? Cậu bé nhất thời đỏ mặt. Tôi bỗng nhiên nghĩ đến bản thân mình năm đó, mỉm cười vẫy tay với bà chủ. Tôi cũng muốn một bó lan dạ hương trắng. Lấy một bó hoa hồng đi. Giọng nói nhẹ nhàng vang bên tai tôi. Trên đầu có thêm một chiếc ông trong suốt. Tôi quay đầu nhìn thấy Hàn Mộc bên cạnh, không thể tin được. Cho đến khi cô ấy đặt đóa hoa hồng đã bóc vỏ vào tay tôi. Một tay cầm ông, tay kia nắm lấy tay tôi đi ra ngoài. Thu Phong, em không quên anh. Chỉ là sau này em là giáo viên của anh. Anh không nhắc đến, em liền cho rằng nhắc đến. Vốn dĩ là một việc làm tiện tay giúp đỡ. Em cũng không còn thấy anh là một người phiền phức. Nổi loạn tuổi dậy thì nghĩ lại cũng khá đáng yêu. Chỉ là sau này luôn nhớ đến anh. Lúc tốt nghiệp dường như có tâm sự, nhưng em lại không biết lý do. Em cho rằng mình không phải là một giáo viên đủ tiêu chuẩn. Vì vậy sau này cũng không làm chủ nhiệm nữa. Hàn Mộc cầm ông, mắt hơi ngước lên nhìn tôi, xin lỗi. Cô Hàn, em không nên thích cô. Hàn Mộc mỉm cười, chị là một người nhàm chán. Cuộc sống luôn đi theo khuôn khổ, không quá vui vẻ cũng không quá buồn bã. Cho đến khi có một chàng trai đột nhiên xuất hiện, nói với chị hy vọng chị mỗi ngày đều vui vẻ. Thu Phong, cảm ơn em, ở bên em chị rất vui. Thu Phong, chị thích em. Lời nói của Hàn Mộc từng câu từng chữ, giống như một giấc mơ đánh vào tim tôi. Nghe mà lòng có chút chua xót.
Nhưng không phải chị vẫn chưa quên được bạn trai cũ sao? Vì anh ta không có người yêu mới. Hôm đó em thấy hai người ở cổng trường. Cô vội vàng lắc đầu giải thích. Hôm đó là anh ta đến cầu xin quay lại. Em không đồng ý, anh ta lấy những bức ảnh của chúng ta ở công viên giải trí ra để đe dọa, lại còn dọa sẽ gây rắc rối cho anh. Lúc đó em có chút sợ biết vậy. Lúc đó lẽ ra em nên đến cho anh ta một trận. Anh ta sau khi chia tay đã quay đầu cưới người khác. Em sao có thể vì loại người này mà không buông bỏ được. Nhưng năm này vì bệnh của gì? Em không có tâm trạng yêu đương, cũng không có kỳ vọng gì ở đàn ông. Nay mồng 1 tháng 2 không phải là ngày kỷ niệm của chị với mối tình đầu sao? Nay mồng 1 tháng 2 là ngày giỗ của bố mẹ em. Thực ra sau khi họ xảy ra chuyện, em không còn dám đi máy bay nữa. Tôi nhất thời không biết nói gì. Vậy chị đến đây bằng cách nào? Hàn Mộc mỉm cười, đưa tay vuốt lại tóc bên tai. 20 tiếng đi tàu hỏa, xuyên qua núi sông mây biển. 8.000 dặm đường, mây và trăng lại tạo nên một niềm vui của tình yêu. Mưa phùn trên phố xiên xiên rơi trên mặt ông trong suốt. Tôi ôm lấy niềm vui tuổi trẻ của mình. Năm đầu tiên Hàn Mộc yêu Thu Phong, là năm thứ 7 Thu Phong yêu cô. Sau này Hàn Mộc đã từ chức ở trường, đi học tiến sĩ. Cô ấy nói năm đó chọn làm chuyện đã qua là vì di nguyện của bố mẹ. Không lâu sau chúng tôi kết hôn. Tôi hỏi cô ấy có muốn có con không? Tôi biết trong lòng cô ấy khao khát có một gia đình. Cô ấy có chút ngạc nhiên. Tuổi của em không phải nên khao khát tự do hơn sao? Trước đây thì đúng vậy, cảm giác hôn nhân như một nấm mồ, con cái lại càng là gánh nặng. Nhưng bây giờ mỗi lần về nhà, nhìn thấy cô ấy dọn dẹp nhà cửa gọn gàng ấm cúng, người trước đây yên tĩnh, bây giờ cũng trở nên hay nói hay cười. Bỗng nhiên cảm thấy kết hôn cũng khá tốt. Con của chúng ta chắc sẽ rất đáng yêu, và cô ấy nhất định sẽ dạy dỗ nó rất tốt. Đêm khuya tôi ôm eo người nào đó, chất vấn cô ấy năm đó đã bắt tôi học thuộc đằng vương các bao lâu. Cô ấy kiêu ngạo liếc tôi một cái, sao lại lật lại chuyện cũ vậy? Tôi siết chặt tay, ôm người vào lòng, không thuộc hết thì tối nay đừng hòng ngủ. Không ngờ cô ấy lại không quên chữ nào, không sót một chữ nào. Ghê thật, không hổ là giáo viên nhân dân ưu tú. Tôi là người đè cô ấy xuống. Hàn Mộc, hôm nay anh làm thầy giáo, em làm học sinh, dạy em một môn học. Cô ấy ngơ ngác hỏi môn gì, gọi là môn giải phẫu cơ thể người. Ai đó vẻ mặt em thẹn. Tôi cúi sát người xuống. Cô Đường, trước đây cô dạy tôi học chữ, vậy thì bây giờ tôi dạy cô dạy người nhé.